Kết quả Everton 1-4 Newcastle, chip chòe cũng cố vị trí thứ 3. Đã không có bất ngờ nào xảy ra ở trận Everton vs Newcastle, khi đội khách giành chiến thắng với tỷ số 4-1. Chip chòe đã củng cố vị trí thứ 3 của mình khi hơn Manchester United 2 điểm dù vẫn đang thi đấu nhiều hơn một trận. Bàn thắng Everton vs Newcastle. Everton, Mane, 80. Newcastle, Wilson, 28, 75, Joelinton, 72, Murphy, 81. Sau chiến thắng tưng bừng 6-1 trước Tottenham, tinh thần của Newcastle đang lên rất cao. Tuy nhiên trong những phút đầu ở chuyến làm khách tới sân của Everton, chip chòe đã để cho đội chủ nhà lấn lướt và tạo ra khá nhiều cơ hội nguy hiểm. Dẫu vậy, bản lĩnh của đội bóng đang đứng thứ 3 trên bảng xếp hạng đã lên tiếng đúng lúc. Phút 28, Joelinton đột phá bên cánh trái trước khi dứt điểm cực mạnh khiến thủ thành Pickford không thể bắt dính. Nhưng Callum Wilson đã rất nhanh băng vào đá bồi mở tỷ số trận đấu. Bị dẫn bàn, Everton càng gia tăng tấn công hơn nữa. Ngay trước khi hiệp 2 khép lại, Calvert-Lewin đã đưa được bóng vào lưới của Newcastle nhưng bàn thắng không được công nhận vì lỗi việt vị. Sang hiệp 2, Everton và Newcastle chơi ăn miếng trả miếng đầy mãn nhãn. Nhưng các bàn thắng chỉ đến ở nửa sau của hiệp đấu. Từ phút 72 đến 75, Newcastle có hai bàn thắng liên tiếp nhờ công của Joelinton và Wilson. Đến phút 80, Mane mới có được bàn thắng rút ngắn cách biệt cho đội chủ nhà Everton với một cú đá phạt góc trực tiếp đưa bóng đi thẳng vào lưới. Nhưng chỉ chưa đầy một phút sau, Isak đi bóng qua ba cầu thủ của Everton trước khi kiến tạo để Murphy dễ dàng đưa bóng vào khung thành trống, tái lập cách biệt ba bàn cho đội khách. Tới phút 90, Everton còn may mắn thoát một bàn thua khi VAR không công nhận bàn thắng của Fabian Star bên phía Newcastle do Jan Bern đã mắc lỗi việt vị trước đó. Kết quả cuối cùng của trận đấu này là 4-1 nghiêng về phía Newcastle. Chip chòe vẫn giữ vững vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng khi hơn Manchester United 2 điểm. Tuy nhiên, họ đang đá nhiều hơn đối thủ một trận. Đội hình thi đấu Everton vs Newcastle. Everton, Pickford, Godfrey, Kim, Takowiki, Mikolenko, Doku, Gui, Gardner 83, Onana, Maupay 73, Iobi, Calvert-Lewin, Sim 83, Mane. Newcastle, Pop, Trippier, Sa, Bobman, Tajet, Burn 68, Longstaff, Isak 74, Guimaraes, Willock, Anderson 87, Almiron, Murphy 68, Wilson, Gordon 87, Joelinton,